Khi sương mù dày đặc tan đi và mặt trời ló dạng, một khung cảnh ngoạn mục hiện ra. Mưa phùn và sương mù trong mùa Garua làm phát sinh một khu rừng rậm rạp ẩm ướt. Đây là một khu rừng cúc Scalicia, một loài cây đặc hữu của quần đảo. Có rất nhiều thức ăn dành cho con rùa cao nguyên. Mai của chúng đã phát triển thành hình vòm để chúng có thể di chuyển và lục lọi trong cỏ. Chúng sống cuộc sống xa hoa giống như 1% tốc đầu của loài người. Đó là một thế giới khác xa những vùng đất thấp, nơi có cây xương rồng. Sau khi kiếm ăn, chúng làm ấm cơ thể trong hồ nước. Đó là để duy trì nhiệt độ cơ thể, chống lại không khí vùng cao lạnh giá. Một thiên đường yên bình ở đây. Sau khi mặt trời lặn, cái lạnh bắt đầu buông xuống. Vào mùa khô, khi dòng hải lưu lạnh chảy qua, nhiệt độ ban đêm thường thấp hơn 20 độ so với ban ngày. Những con cự đà biển là động vật máu lạnh, chúng rúc vào nhau trong bóng đêm. Những nơi có vũng nước hoặc hồ nước thì sẽ ấm áp hơn. Nước được làm nóng bởi mặt trời xích đạo là nơi tuyệt vời cho cự đà biển nghỉ qua đêm. Vào buổi sáng, những con cự đà xuất hiện từ hồ nước. Những con dậy sớm có được vị trí tốt nhất. Những con cự đà nằm cạnh nhau, thực hiện nghi thức tắm nắng hàng ngày. Chúng xoay sườn về phía mặt trời để tiếp xúc tối đa với hơi ấm. Mặt trời đang chuyển động, vị trí của cự đà cũng đang di chuyển. Chúng cần kiểm soát mức nhiệt nhận được từ mặt trời, từ môi trường. Nếu không kiểm soát được thân nhiệt, chúng sẽ chết. Cuộc sống của cự đà biển còn bị chi phối bởi các giai đoạn trong chu kỳ của mặt trăng. Lực hấp dẫn của mặt trăng gây ra thủy triều cao và thấp 2 lần mỗi ngày. Khi nước rút lúc thủy triều xuống, tảo lộ ra
và vùng nước ven biển trở nên nông cạn. Đây là một tín hiệu cho cự đà biển. Một số thậm chí dường như xuất hiện từ hư không và tất cả chúng đều hướng ra biển. Các quá trình của tự nhiên diễn ra rất đơn giản nhưng thật tuyệt vời. Lực hấp dẫn ở mức cao nhất vào lúc trăng tròn và trăng non. Do đó, thủy triều xuống ở mức thấp nhất. Những con cự đà thậm chí không cần phải xuống nước. Đá lộ ra khi thủy triều rút xuống như bàn tiệc tự chọn. Không như khi chúng phải tìm thức ăn dưới nước, bây giờ chúng có thể ăn rất nhàn nhã. Tảo quyết định sự sống còn của cự đà biển. Tảo phát triển nhanh chóng ở đây dưới ánh mặt trời xích đạo chói chang. Chúng mọc lại chỉ sau 2 tuần. Vì vậy, cự đà biển thường được tiếp cận với thức ăn phong phú. Không chỉ cự đà biển mong chờ thủy triều xuống. Thủy triều thấp khiến nhiều sinh vật nhỏ bé lộ diện. Trong đó có những con cua. Khoảng 100 loài cua được tìm thấy ở Galapagos và vùng biển xung quanh. Chúng sống ở những khu vực đa dạng. Con cua ma này đang thong thả tản bộ xuống bãi biển. Cua ma dùng càng để đưa cát vào miệng. Chúng lọc cát lấy thức ăn và bỏ lại những viên cát nhỏ. Nhưng con cua ma này đang làm một điều gì đó khác. Nó lấy cát ra khỏi hang và dùng càng ấn cát xuống. Các nhà nghiên cứu cho biết đây là một nghi thức tán tỉnh của những con cua ma đực. Những gò cát này là một dạng tín hiệu dành cho cua cái. Sáu tiếng đã trôi qua và nước bắt đầu dâng cao. Chúng phải trở về đất liền trước khi quá muộn. Cua đá là những con vật đầu tiên tìm đường trở về đất liền. Chúng không thể bơi nhưng mực nước đã dâng lên khá nhiều. Làm thế nào để chúng quay về được? Giống như những con bọ
bọ nước, chúng nhẹ nhàng nhảy trên mặt nước và sau đó chúng còn có tên là cua chân nhẹ. Con cự đà biển này xuất phát muộn, nó không vội vàng vì nó bơi giỏi. Cự đà biển thậm chí có thể lặn, vì vậy đây là một miếng bánh ngon lành. Rất nhanh chóng, thủy triều tràn vào cùng với những con sóng hung dữ. Luôn có kẻ tham lam chờ đợi quá lâu trước khi quay trở lại. Biển trở nên dữ dội hơn và chuyến trở về trở nên khó khăn. Tổ tiên của nó có lẽ đã phải đối đầu với vô số trở ngại trên hành trình đến hòn đảo này từ hàng triệu năm trước. Rất may, nó đã đến chỗ đá núi lửa. Giống như một người lính trở về từ trận chiến, con cự đà biển này mang theo những vết xước và vết bầm tím trên thân mình. Khi đến một khu vực an toàn có ánh nắng mặt trời, nó sụp xuống vì kiệt sức. Đó là một trận chiến tàn khốc. Những tảng đá xé toạc những mảng da lớn của con cự đà. Cự đà biển không có kẻ thù là động vật săn mồi trên đất liền. Ruồi là mối phiền toái lớn nhất đối với con cự đà biển đã kiệt sức này. Nhưng nó thậm chí không còn sức để đuổi chúng đi. Một khả năng đặc biệt của cự đà biển là thải muối tích lũy qua các tuyến muối. Gần đây, sự tồn tại tách biệt của cự đà biển và cự đà đất đã bị loại bỏ. Trên hòn đảo nhỏ đó, có cả cự đà biển và cự đà đất sinh sống ở cùng một nơi. Vì vậy, chúng bắt đầu giao phối với nhau và sinh ra con lai. Giống lai ở đây là một loài pha trộn giữa cự đà đất và cự đà biển. Trên hòn đảo nhỏ Sao Plaza, chỉ cách đó 2 tiếng đồng hồ đi bộ. Một con vật lai với cái đầu của cự đà biển và cơ thể của cự đà đất đã được tìm thấy. Điều gì đã xảy ra với hai loài từng sống tách biệt trong 4,5 triệu năm? Loài cự đà biển không thể tìm thấy thức ăn đã di chuyển vào môi trường sống của loài cự đà trên cạn. Sau đó cự đà lai có thể sống cả trên cạn và dưới nước. Cự đà lai sống trên cạn, không bơi nhiều
nhưng chúng có thể bơi. Chúng có thể ăn chủ yếu là thực vật và hạt cây, nhưng không ăn quá nhiều tảo. Loài cự đà lai có móng vuốt sắc nhọn như cự đà biển, nhưng chúng hành động giống cự đà đất hơn. Chúng sử dụng móng vuốt sắc nhọn của mình để loại bỏ gai xương rồng và có thể dễ dàng trèo lên những cây xương rồng cao. Galapagos bắt đầu mưa nhiều hơn vào đầu tháng Giêng. Đó là khi mùa ẩm ướt bắt đầu và nhiệt độ tăng cao. Vùng đất khô cằn giờ đây thấm đẫm trong hơi ẩm ấm áp và dần chuyển sang màu xanh. Đó là mùa động vật trên cạn chờ đợi. Tháng 4 là mùa xuân ở Galapagos. Số lượng côn trùng tăng vọt và chúng rất bận rộn. Vào mùa mưa, khi nguồn nước dồi dào, các loài chim phát triển mạnh. Vùng hồ này, nơi nước ngọt từ núi lửa đổ ra biển, là nơi sinh sống của rất nhiều loài chim. Những con chim dường như không thuộc về Galapagos cũng đến sống ở đây. Chim hồng hạc ban đầu đến từ vùng biển Caribe. Chúng đã bay đến đây từ lâu. Không ai biết chính xác khi nào. Chim hồng hạc kiếm ăn tới 12 giờ mỗi ngày. Chúng dùng mỏ vớt bùn lên và lọc lấy những con bọ nhỏ. Có lẽ chúng đã gặp rất nhiều khó khăn để đến được Galapagos từ Caribe, nhưng nơi đây có thức ăn phong phú và ít động vật săn mồi. Vì vậy, chúng đã định cư ở đây. Không như các động vật khác của Galapagos, vốn không e ngại con người, hồng hạc mới đến nên vẫn còn sợ con người. Quỹ đạo tiến hóa chưa kết thúc đối với những sinh vật di cư, thích nghi, lựa chọn và thay đổi vì sự sinh tồn. Ngay cả bây giờ, chúng vẫn tồn tại và tái sinh sản để tiếp tục sống sót. Liên tục thay đổi từ dạng này sang dạng khác là câu chuyện tiến hóa đang diễn ra.